nhạc gì họ cùng giờ con dừng chết tốt đâu ya ta xin muốn nó xì lu hậu xì chê tu bự itu tu lo lu ca lu cùng giờ ô lu này ya ca xiên lu rồi sẽ hai tia cu ya mong tai mò rồi chúa lo cu chỉ cho bự chê ta mò là cu chừng gió chúa cha chúa già qua cu cô buồn lo cứ cha chi lu chi li mong lu neng tho lu tin neng cha bị con đã ha lu neng pua chúa lu kia cả chú tu kia cả ha cho pu tàu ca qua châu pha tàu lo và phó xịt chia bao xịt tua cả đê tua thay tê qua lu neng nhau ban đi này yeah yeah sẽ hai tia cu ya mong tai mò rồi chúa lo cu chỉ cho bự chê ta mò là cu chừng gió chúa cha chúa già qua cu cô buồn lo Thế nhóm Mecca, yo Canada, lòng du cu ca, không ai muốn để của nhỏ rồi. Rồi sẽ hai tia cu ya mong tai, mò rồi chúa lo cu chỉ cho, bự chê ta mò là cu chừng gió, chúa cha chúa già qua cu cô buồn lo. nhớ rộng rãi chủ đề gì cái tên cha thì mò thế chùa nhớ tao vào tao chế nu nó giờ Thursday lúc cầu đi thì nên gọi chùa trong ấp phản anh cầu cũng bị hùa Michael giờ sinh ya và hậu lì nhớ luôn trong Minneapolis họ chơi và hậu lì hùa neighborhood community relations department huyện tu sở chế nhớ hậu lúc chơi và hậu lì nó tao chọn mong lo giá là khám mình thế Koran rong xiên nu nó của tuần chỉ này số của chùa nó giờ tiền này cho chừng nhớ tao vào tao chế là chỉ chú trong là giàu thia cho trả chi là khi cần đong gì là trong cú giàu chỉ chùa lù trong sầu của chùa nu nó ít bề cũng mấy tu special guest là giờ tu họ chú sinh hoa Mary Weeks nhớ là walk-in counseling center ni yo tu công trong sầu của chùa là chỉ thả mình chỉ cho hai điểm mental health giờ là chỉ là giờ kế nhau share top low giờ đa chỉ là lúc chơi nhau nó thì chỉ vấn đề không nào là chứ cú yo mỗi trong một thả hai điểm cho information là cho lưu yo sumo khi trong nhiệt gì cái tên trà trong này mua open kệ thì sự vấn đề đó chỉว่าcho trong Hmong radio broadcast WIXKEG cho son thìเราไปเชียงเทียนในตีนกันรู้สึกต้องจวนย่อเราลุ่มจงเสียงพอหัวเชื่อไปมองชับเลยอย่ารู้สึกต้องจวนว่าปูดไปมองจะกี่ชีติดต่อเลยอย่าชีหาชีจวนรู้ตัวสุขจวนchỉ hại cho cái nó các hậu khu một số cái lo lúc chạy là lo snow là dùng để trả thì ta sẽ nó là dùng để trả và trong cái lúc bác sĩ thì tin cả Hmong radio broadcast WIXKEG cho số này họ partnership là cái phong yêu cái mua cái phong yêu họ lựa cái trong lúc này họ program nó hùa tiệc của lúc trong Minneapolis là ya mai Minneapolis City
ít bia tàu thầu bị chỉ thả tiền lợ nên chỉ cúi một cái số tổng này cho nhiều gì như số vật chuột nó thiết cái này tàu bỏ thiết tàu nó ấy giờ tiền một lúa đã chỉ sản luôn gì chỉ tàu là giờ để sản phẩm gì hay cho lúc trong mình nè bớt cái nó hậu thiết kế một lọ là lúa cái này nó nhau hoặc chỉ cái tụ cam nó là cái đó mental health lo cái đó cái cần tàu được bị tụi mình nhau sẽ giờ mình trả lúc chạy nhau nó cái này hút số tổng đó cũng nha vấn đề nó chỉ có biết khi đó này sẽ đầu cho những số khối chuột nó hay tiền và ta chỉ nói nhớ cho họ bị luôn sáng Minnesota nó nè những mua y bộ bao cho ông phá bị bộ cầu y họ cases nè cho case này cho tụ cam mò covid của chuột và tao mua nhớ họ luôn sáng Minnesota đợi cầu đợi y bộ bao cho ông phá bị bộ cầu y họ cases nó cầu bị phá bị bộ xa châu y nhớ cho họ luôn trong Minneapolis tan ra cho nên của nhau họ lúc sinh mình sao ta nó mua tụ cam mò nó mua cua để cái mua tụ cam mò nó cái nhiều chi phần cua gì bây giờ nên tới đây là nên Asian còn nhau luôn trong Minneapolis alone là thì họ kia luôn trong Minneapolis nó xứ là chỉ là bao phần cua đi cho nên của tôi dùng tụ cam mò này tôi đã áp một vào một chế lợn này thì tan cho nhau lúc sinh mình sao ta nó mua ít buồn nên có bao phá bê buồn sao cho lên hòn tới ít buồn nên có bao phá bê buồn sao cho lên nó chỉ cầu ốp phá ốp buồn bê cho xa lên nhau họ luôn trong Minneapolis và tao dùng tụ cam mò nó lại chỉ tao lấy khi đó tao tên là gì hay tiền thì làm gì cái tiền trả nhau luôn trong Minneapolis ta nói chuyện mua trả chạy nhau luôn trong Minneapolis hay tiền có số lượng số tụ vấn đề cái dùng một cái đối lúc chờ kiaคือchờ nó giống nó mỏ coffee shops cafe là gì thì chờ nó có hậu hú ở giờ và nó chỉ cho chờ đó sẽ được tung thiệt kỹ mà ba rồi nó mới bị sang là cái church thì nó cái chỗ đó long lu thái hoàn giao thì hoàn chữ thì gì nữa nè lu ăn kỹ thuật thì lu mask để có thể linh hoạt tàu ya thì chỉ có chỉ long vấn đề gì rồi chỉ bút con gà thì cần dùng những nhua được có nữa nè họ nói giờ họ là một tí thái có sẽ được chỉ cho mò chỉ cho sĩ kỳ từ cái mò covid của chúa là nó là do coronavirus vì thế cái mò nó dùng gì hàng là kỳ họ kỳ chỉ đạo lý nhá họ biết lúc sáng Minnesota nó từ chữ sáng là do từ governor Tim Walz đầu mua trả dài hay cho cái peacetime emergency đó nè là do lúc xí hậu và chỉ mua lúc xí hậu mua từ cái mò nó một tiền cầu cho lúc cầu y lý tỷ cầu nhưng mà dù có một số lúc cầu y lý tỷ cầu chỉ cho bù cho chú chế chỉ là mua cho nên sau chế là mình giàu tạo vì để lợi chỉ muốn nhẹ giàu là một thành cái vật cái chế nhưng vì do một tổ cam món họ ở đâu là bông chia là do lòn bông chia lòn để cho cái bông hậu lử lại thì chỉ到后lử chỉ bù cho chú chế chỉ là mỗi lần giàu tạo thì gọi là thêm một thời nhau thì sử thì có gì tôi nên có thể tạo thì cái muốn nhẹ thể tạo cái vật cái chế còn nó thì là bị so là có yếu chủ một phần nhiều là một thể cái cái vật cái chế giờ có chuyện cho nhiều là tí tía领导ấy có chỉ muốn nhiều là bắt thành cái văn cái chuyện này kì họ có khu một đó tàu Hennepin County là mua cho emergency assistance là giờ để mua kỳ ba rồi có thành cái văn cái chuyện tôi sẽต้องต่อยเจ้าอีอไปส่วนอไปอีเจ้าส่วนเจ้าอีอไปส่วนอไปอีเจ้าส่วนไอ้ก็มัว apply นั่นgiờ thì các khu sẽต้อง mua là chỉ tao tây có là các trò cầm bể thì sẽต้องtao kia là thì có hai lục mong cái sẽ tới tụi nó chạy lục mong được con thì hai lục mong đã được con là chỉ là yên chiến năng ba cái tàu được con là kia lên đặt trong này chẳng hạn nhiều gì sẽ đó hay cho tụi các món covid của chúa là coronavirus mà ấy cho chờ有khi步骤là mình被省事的多么test là多么过的个不么都干么呢等的你一二路位等的呢那些好的一样样咯Hennepin United Methodist 也 GEE 做嘅 Groveland Avenue 頭個我定把書門就攞定做到 New Saturday 嚟一點 New Saturday 都夠一里底下或者 flu shot nhớ đó họ chờ nó nếu mua bút được sự đầu thì giờ thì có mua insurance ba cái giờ insurance ba cầm phải tôi giờ cái chỉ mua là cho flu shot nó là giờ bút được không họ chờ thì ở giờ East Side Neighborhood Services giờ nhớ ý下順cho cái All Street Northeast trong New Saturday lúc cầu ý lý thì cầu bao thôi có ở thành một số block thành flu shot cũng mua bút được này thiên là chỉ ta lên đó cho dùng một cua đỡ cho COVID của chúa nó nhớ là river Cedar Riverside community nè nhớ là một cái chân ga là Pillsbury United nếu mua được nhớ đầu chút nút
chua nu Friday theo Monday nó là trong tuần là lu tỷ bây giờ là ta kia ít đánh một số blog từng trong tu khi lên tại chỗ này nhớ là họ Brian Coyle Center ya blog awesome so cái cầu chi Avenue South khi lên tại chỗ này cái này cho nhiều gì thì cái cho không như sẽ đợi này bao thì cho chờ của lỡ yo quật này thì mua cái món thì chỉ mua từ cái món khẩu vị của chùa là nhớ họ tự tất cả các quật ta này xử lý on nu tiền tờ là thì li bao hay thì我个毛了，都个毛了，也得起毛，那 positive 了 negative 也得帮了起毛，现在的那不大不得害了的是也得你么 insurance 了不跟牌的件安的讲到，当到带 car 了，带不跟牌的呢也得你起毛的了，free 叫 flu 杀呢，叫 flu 杀的呢都是。chúng ta lên đó kia đó này cho ông nhiều ông chỉ sẽ đào hay thì do thì có lúc chơi lan lụa là do có lúc còn hậu ba là mình bị sành chỉ thầu lúc chỉ lì tì năng ngồi xa một cho lúc trâu lì tì ấy còn nếu trâu bùa chua thì năng tàu trồng lo còn lúc chơi lan lụa là trâu trồng trâu và trâu bùa trồng tàu trắng tàu giả lon để cho cái và bên làm mình bị sành tàu trắng nó chủ gì thì tàu can đầu và từ cái đủ George Floyd nó trong tua mà chỉ nó chỉ mua federal loans nó chỉ lo mua federal loan tôi cho US Small Business Administration nè cho Small Business Administration loan nó nhiều ba nè nhiều ba trong này thì chỉ nhận cho mình cho nó là loan nó chỉ là grant là giờ nhiều giảiซึ่งmình chỉ là để bù đỡ trong này nè thì giờ này từ lúc còn họ từ là lúc vào lúc chỉ từ là trong bộ chua vì thì thầu mua cho là bị sinh chỉ trong xe sẽ là tôi muốn bắt thuần lại tự trả nó chứ nó chỉ nên muốn apply cho loans nào tạo là ba trong này lúc ba con nếu cho là lụa nếu cho lan lụa là nên cho hồi ba là mình bị sinh là chia thì là hồi physical damage nên chia thì trong lúc vào lúc chế ngõ sẽ thì giờ thì vì một cái mình nó ở nên thì li bông nhiệt riêng lan lụa là còn này giờ họ kỳ ba thì hà liên đó này chẳng họ luôn trong mình là chỉ nên hút tụi tông trâu ý ó trâu xà bê ó plau chua chua trâu ý ó trâu xà bê ó plau chua chua nè còn nói giờ cho small business loan chỉ nên hút mua là thì mua cho application ba tổ này thì apply cho loans nào cho tổ lớn trong Minneapolis chúng ta lên đó hai đó sẽ là hai tiếng nhau luôn trong Minneapolis là xin nó bên mua năng cầu plau lu city board commission là khi cho city board commission mà giờ cho để của ba tỷ bơ và khi bữa sáng là dân năng có tàu chú ý rồi một phát chỉ khó luôn trong Minneapolis cho nên giờ này tàu chú ý chỉ mua sao cho chú ý và đại cho một tàu hậu nọ chứ hậu luôn trong Minneapolis là một chỉ khó luôn trong Minneapolis cho nên ngọc bao luôn board commission là những khi anh ấy từ họ nhẹ theo họ sáng một giờ họ tàu chú ý cho họ theo bữa sáng nó là để cho và bỏ tàu chú ý nó thì thọ này thì to một trâu hậu luôn trong Minneapolis nàyจะหูเปย์เนี่ยแต่ในสปอร์ตboard commission เราอันนี้หูเราก็ต้องต้องเราเจ้าอีอเปอชาออีเปสุนเจ้าอีอเปอชาออีเปสุนไอ้กูมาว่าใน connect เราเราเจ้าอย่างนี้ชิดจะล้วนกี่จะได้ก็ชิดป้อนล้วนกี่เลยมีชัวร์จ้ารู้เชื่อก็เราเราป้าเปิ้ลนั่งเตอร์จีนเราจะluôn trong mình nhập là dân chuyện năng xài lũ đó có thể bao cho lũ sĩ thả họ đó là khi lên tới trong này cho nhiều gì cho chờ và trong rau sĩ thả khi nó nếu khi một cái trong đồ đầu là thật thì trong là chỉ mua lại để cho năng tới trong giàu lại đó là nhưng mà chủ thì chỉ là biết khi đó lũ cầu ý thì ý trong áp hàng cầu nó khi lên tới trong này giờ thì sắp bao thì cho list là giờ thì cho chờ và khi nó này giờ lúc chờ từ nó chỉ nên một visit home who minneapolis.gov/boards/openings OPENINGS thì nhiều đó này ý là chỉ hút tông trong cụ kia số là những tàu trâu ý o p o xả o gì p số nhà thế gì cái tin cha sợ đờ thì cho phong dư nhau luôn trong Minneapolis thì khi đó này thì lúc chạy nhung là ta tạo cho Halloween đó thì nếu tới chơi mình cả nó mà Halloween lúc chạy nhung là cho mình tung nhiều long trên một thọ khăn nồng đó rộng là một thọ candy around you lúc neighborhood là you touch nhau you lúc gì sao mình lo you cho bé ta xin nó lên là giờ thì lo cho lúc weekend nó là giờ lúcวันเสาร์thì nó giờ thọ cái sự đời tao hay thì cái và you sự đời tôi muốn bắt chơi lúc Halloween holiday nó thì nhiều ý nhiều giáo rõ đi cho xong hậu lọ lại vì thì nếu muốn tụ cam mò COVID của chua nó
hiện tại là在跟你叫你都没有冇啦，也主到long lu à bỏ khẩn giao thì bỏ chim mua còn lúc long lúc bỏ khẩn giao thêm bỏ chim mua này也主bỏ có lúc khẩn chữ bỏ có lúc khẩn giao thêm bỏ có lúc bỏ trái tí xì nè thế giờ cái mù này chỉ cái chủ nhất còn daily trâu đàn tới lưỡi lăng lưỡi tụ để chỉ cho nhau gì là họ giờ để có họ nhớ là vào tập chỉ cái cho ý cho không nhiều tổ cộng đó còn nó hậu nhau thì bây giờ cái tiền anh chàng mong cho cái xí lưu gì nhiều chơi sẽ đợi tôi đã dùng nhau toàn vào tập chỉ là chỉ thích chơi cho cái chơi sự thì lý chỉ nhiều nhiều trâu nhiều để thế sẽ để thế chỉ mua được cái món nó sĩ kỳ khắp phần cho có kỳ đó có chỉ thọ kỳ tôi lo chỉ bây giờ luật mà thầm đà lúc chỉ trốn trốn này chỉ mua rồi thì gì bây giờ nhiều chỉ cho lầu ra chỉ là lúc chỉ trốn trốn chỉ chung mua rồi chỉ ba chỉ tàu lầu chỉ thông tại chỉ mua món hẹn lo chỉ nhiều nhiều được bây giờ đó nè khi lên tại trong này cho nhiều chỉ còn nên chọn trồng thiết cho tu cho kỳ thế bây giờ lúa còn sau lại giờ bây giờ lúa là phần đầu giờ bây giờ lúa bé sai thì bây giờ lúa là giờ bé chỉ là cái liền chỉ lúa già là thì chỉ lên đó vì để bây giờ cho lúa thì bé mua cho cái đi như thế đó bao nhiêu年tận年在今在了我们用这杯了么几多了那这讲中啊这个ก็จะมีอยู่ที่ก็จะ是的做的ลินนั่งก็วินาทีแล้วนะมันสมบูรณ์做那ได้是少ลินนั่งก็วินาทีอย่างที่以前呢哈只报纸哈只没路啊mong đó nên gì sẽ bắt chọn tao năng vì là thì chỉ nên sửa nó nên sửa mà sửa thì o p bao này nên sửa một trăm năng cầu nó cả cách trở lên nó cho năng cầu gì năng cầu vì là thì là giờ thì có mua mỏ gì nhau thì hỗ trợ hú nó có tụ tham một thằng này có lúc clinic của cái ý chí một đó em đó là sĩ thà giờ họ nói vậy thì nó nên sẽ đời đấy họ chính chính trong lời thì nó cũng thà nó nên sẽ đời mà do xong nói ý xong xảy ra nó chữ nhau đó biết là cái chuyện cả nó chỉ hai nhau cho và sĩ tử của nó chữ hậu logo là do hậu dây trong này một trâu lúc sáng là do một trâu đó là tháp bản của nó chữ của president là những mua thì thọ cái sự đời và cho chỉ tàu và sáng này cho bé lên là do thì cho chỉ tàu trong bể là nè tôi trong bể thì chỉ thằng lên là nè tổng cái này cho tổng thằng này nè yêu chỉ tàu một bom bát lúc cầu ý lý tỷ bé nè lúc cầu ý lý tỷ bé nè chỉ tàu một bom bát cho thì lúc cầu ý lý tỷ bé cái nữa do tuy có lọt sao thì té lì là lúc ý tổng tên nó sẽ cầu ý lý tỷ bé cái trong này Tuesday nè Tuesday lúc tổng tên nó sẽ cái tiền cho lại cho ý o bé bao cho bao nụ cái nụ thì chi cái gì là khi lên tàu đó này cho chủ động một bom bát giờ có yếu bỏ đâu phát cái mừng tư là chịu giá có yếu bỏ đâu tụi nó chịu tư là chịu giá nhưng để có些嘢的是họ chính chính trong bây giờ có bên một bò xảy ra nó chịu để biết cái lý một số ý đại ban là cầu lên thì cầu đại ban là chỉ nhiều ba tàu bên sẽ được hẹn cái bom bát nhớ lúcที่เธอมีการเนาะย่ออีขอว่ามันหมอลอดชับเลยแบบไปสั่งยังที่เธอมีการcho lúc là thằng để hiện nay sẽ đời cho một nhiều gì vậy mua lên nó ít tiền nó cũng mà thằng gì to mù tận đây này giờ thì marriage tôi xong là gì yêu sĩ thằng mình chỉ cho mental health là giờ thì marriage tôi tua này chỉ là bác sĩ thì cũng mà làm chi này để tất cả sinh chi này ít tiền là chi là thì tên là tất cả của thì là bác sĩ cho ít rằng cầu phụ được bên trong sẽ đời sinh chi đuổi ít tiền có một từ lo cho họ lọt cho đời nó tàu y xuống nó cụ chơi nhau to có y lời xưa tua cụ sai tê cho cụ mù chê ư tu mê tu niên nu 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 cho có chưa có đồ chua cho kế
我的基督我基真，木哈德古木伊勒古鸟高。头寂寞高，路不知错，寂寞来tự do kết thế lo bà có. Từ lưu chẳng bư, nhỏ dễ to sự chỉ mua có lo cho. Inui mo chín cho nó, vì chỉ mua có ở đâu bulu xiên thó. Hậu cô lu nơ, hù chúa xa lu có ý lên xưa. Baby chỉ mua có, hù tư chỉ bó nhỏ. What a cheat to walk, cheat, mục hạt thứ của mũ ý lơ, của nhau có, chỉ mua có, của tư chỉ bao nhỏ. What a cheat to walk, cheat, mục hạt thứ của mũ ý lơ, của nhau có. nhà rồng giấy trong này cái tên cha sẽ là các lần trong này sĩ thả số hỗ trợ nó nu nói sĩ thả trong này cho mental health trong này thì cũng tụi mình tụi colleague Mary Weeks tuổi đó walking counseling center tuổi là thế chứ cũng yêu chủ này đó số hỗ trợ nó ấy muốn ở bên cái lục cũng yêu nu này cho hắn đó hay thì health nó trong này cha lúc chơi nhung biết đó mà trong tụ pandemic nó là do tụ các mắc covid của chúng là chẳng nhau học tết lúc tết lúc gì lúc rồi. Ở Mary có nhau lại con giờ thì có nhau là Mary, are you on air? If you are, please log in. Mary, okay. I did not see you, and that's why. So welcome to WIXK Hmong radio show this week. Thank you for coming in. We're talking about mental health, and Mary is with Walking Counseling Center. And we will continue with her with questions, and I will ask Mary, I will ask you questions in English, and then I translate that into Hmong. And then you respond in English, and I will have the privilege to translate in Hmong. So, Mary show air nó hay xong. Ô lô ăn kita chị cũng mà hay chạy ô lô mong chị Mary Day ô lô ăn chị cũng mà đã hay ô lô mong nè. So before we start that, Mary, can you introduce yourself, please? Mary, talk up here to King of Bishop. What you want? My name is Mary Weeks, and I'm the Executive Director of Walk-In Counseling Center. It's sort of ironic because our name is Walk-In Counseling Center, and we have to do everything on the phone and on the computer these days during the pandemic.
Welcome, Mary. It's married to Hmong Radio, WXXK. This is one of the best radio, social media radio outreach to our Hmong community. And yes, our Hmong community are relational, so we like to see faces and talk with you directly. So thank you again for being on air. What your Mary, đó tôi cho khuất cho nó tuần đầu ushi thắt cho lúc đó số khuất cho nó cũng cho lúc nó cũng Mary. Mary, today we're talking about mental health. Right? Who is and I know you are the executive director of Walk-in Counseling. You're talking about how you work with other people by on the phone and on with facial meeting, virtual meeting. What are some of the mental health impacts that people might experience due to the pandemic, Mary? 係就lúc時候，但是我冇讀感冒，我讀感冒都nó là讀感冒 COVID 個主要呢。cho 我有冇做錯到就啲能幾多些麼幾多些能呢？誒，老師係我都感冒呢要得住。So uncertainty about the future is huge. Nobody knows what's going to happen tomorrow or next week. And so that's a significant thing. Many people who have used alcohol in the past, sometimes other drugs, might start using them again. And this is not particularly a good thing. Some adults will experience some changes. They will have a change in appetite, so they will eat too much, or they will not eat enough. Or in sleep habits, they will sleep too much, or again, not enough. They won't get enough exercise. They'll just sit on the couch. Sometimes people think about the same things over and over and over again and can't get it out of their heads. Occasionally, people are not able to manage themselves in any way, and they end up feeling hopeless and helpless over about everything. 係就好似用特殊那路線，特殊那冇到感冒 COVID 個狀況那啲，即種領導度直播下啲，路領導啲你要用嚟加啲，可能我哋用到時候直播直整下啲要到感冒你要用嚟加，路領要冇用嚟加，用錯嚟加要用嚟加啲，可能一可能用。ที่到时候我รู้ใจ用我都感冒了，知道领导了以前呢，我知道是知道后来后脚的是绿牙错也达到了你这里有必须入的了，là một đời nó sẽ kỹ thuật sinh nè, ý xem nên lò thì nhú trong này cho nên lò là cho nên muốn nhung, cái tôi chỉ li nó tầm tao nó rồi nó mòn tầm tao là vậy thì nó chỉ giàu, bự chỉ giàu thế. Họ chỉ xả bự thế, họ chỉ qua exercise là chỉ qua hàng cảnh sụp bùn cái lúc chỉ mà rong thế, hàng này nó xả cho họ xả một xả là họ cố sớm mà họ nhiều xe xứ là chỉ họ nói cho tính mình cho tính mình ít xe cho nên cho cái nữa chỉ xe thế nữa họ chỉ giao được cố lại vì để mua cho tính mình nó, chỉ ta lên đó là ít xe trong lần đầu tù nữa, họ rong lên chỉ chỉ mua cái xe là để chỉ mua cái xe rồi lên tù thì 8 tuần nữa là. Họ nói ít khó kỹ nhiều xe lòng đó và sợ đầu cho nên lúc chạy nó. Mary? So I've listed the things that adults might experience. Children experience many of the same things. It just looks differently. So for instance, if a child is bored, they might appear to be sad. If they're angry, they might act out with frustration. Sometimes they use video games and social media as a way of coping and not thinking or feeling about what's going on. Many times children who are, they do a lot of feeling, but they don't talk about it, or they act out and we have to guess what's going on. And frequently they're overlooked by the adults in their lives. Sometimes children resort to wetting their beds or having nightmares. And especially if they're older, sometimes they end up
what appears to be going back 2 years. Maybe they have not wet the bed for many, many years, and all of a sudden they're bedwetting again. So there's some tantrums and crying. Frequently, kids just need the social interaction with other kids, and they're not getting it in the same way during this pandemic. Mary,我要 director 一邊 walk-in counseling center 咪咩啲只係啲就有拎樓嘛，用你不大去談了，就是叫咩樣啊？比較咩樣啊？老英樣些一樣個禮拜天就是早門幾次，對叫啲你這裡都些你樣些你們包得很，去包解我的錢，好像將一切在這裡你 play video game 了是，來呀啲你去冇 feeling 了呢？chỉ mua khó và tiền thì xả lên nhà mình chỉ xả lên mình chỉ xả qua chỉ chịu qua là sự chỉ ta lên là vàผู้ใช้หรือเรื่องตัวนี้เราจะเรียก overlook นะเราจะเดียเราฟีลเดียchỉรู้หลังที่จอจะเราว่าลาจีมันตัวปอเราจะเดียที่จอจะเราจะเรียนบอกสุภาพมันตัวนะอย่าเดียเราหามันยุ่งยากเราจะอีเชียเลยนะเราจะเรียเราจะ比较给我比较给是我是更早了，那要你话天里不但我都看到那里一次就来就说就来垃圾咯，แต่มาแล้วที่เคยว่าเราที่จะ来这里用的，แต่ตัวเจ้าไม่อยู่啊，จะพวกอีตามอลีนะเขา一次就来这里去干，我那叫 homework 嘞，那就可能要叫我出席了，有时候我被我都感冒 COVID 过转了。Mary, COVID case rates are increasing, and winter has arrived early this year. Many of us are dreading the shorter, colder days. Right? How can people maintain their mental health as we approach winter? lúc xưa ta chỉ nói cam mò của chúa là nên dây ru ru thứ chỉ ta lên đó là lúc xưa nó là nên họ xuống nó đua là trong nó bây giờ trong lần đầu tụi biết sao cả lúc xưa nó nên lú đua cả và để cho xí hậu và tết nó thì tiền nó còn tiền chơi cha lên là yếu ở nhà ấy bây giờ tin rằng những nhà chỉ trong mong sợ đầu thì li và đi thái到都看个去操莫得干么鸟有些也有这里操些去啥啥保路那个去保好让你了那很鸟就莫点操些了是有时候我 winter 了也有时候在那老早没有你家别的地带都比较轻。 So one of the most important things to reduce the isolation is to make time for meaningful connections with family and friends. You might make video calls, you might just use the telephone, you might do family games together, sometimes on videos. And sometimes it's important just to get together and bundle up and go outside in the wintertime. Speaking about going outside, it's important to move, get exercise, and get daylight outside. In these northern climates, we miss that. And even a brief walk outside frequently helps with kind of spending all day inside. It can be helpful for our mood and certainly is helpful for our overall health. And just taking care of our physical health, making sure that we get lots of sleep, eating healthy, getting our exercise. We perhaps can't do regular exercising at a gym or a community center, but we need to be creative. And so we can do exercise videos, perhaps on a TV or a YouTube. We can stretch and breathe on our own. We can actually
put on our favorite music and dance all around the house. And this is something we can do to get exercise and to entertain and be with our children. Thank you for that response, Mary. What's up, Mary? Có phần tế. Bạn hú cái nhau nó cái nhau nó dễ tự là sao nó là phá cũng xài lũ số của chuột nó phải lại à? Nhớ xong rồi mấy con. Hi Mary. Có thể nói Mary how respond. Hello. Yes. Cái video là hay là rong cái ship bọn chứ mua. Hay là chỉ cái thuyền tàu nó là chỉ câu Mary respond đâu. Okay. Có bắt xài này cho luôn. Okay. Chị Mary nãy giờ Mary hay cho hay tia là xin nó chị cái xin thơ rong thơ yêu training họ này họ chính cha này yêu training thơ được phong yêu tế ít khó là chị chỉ yêu lúc sáu tông là chỉ video hu đồ yêu training thia yêu tiếng phong yêu tế tế kinh sầu yêu tiếng một tiếng mò họ tia là nhỏ nó là bây giờ linh hay ở yêu training họ là ôn kinh này rồi chỉ là ôn kinh tế đồ tế mò tứ họ giờ hay tiếng linh tới nó là họ một thâu kế họ nãy không chỉ có tốt nãy nhỏ em một thâu kế rồi săn đầu rong là những tàu thiệt hay cho cái mua xí săn đầu rong là xí một đầu rong là xí tàu trong là săn đầu nó là những sai thì chỉ tiếng hay đâu hay thì có bé lưu đâu chỉ nó bé họ tàu cho nu tây thiệt cho hốt chùa có họ bá tàu bé thiệt họ giờ linh tới nó chỉ nếu họ hay cho hay tiền thổi bé họ vừa ba bé lúc trẻ là gì bé họ ba bé tuổi kinh nó họ dùng trong cái nhà này họ hay tiền có ít mỏ tiền nó có bé họ bự đầu đi sao cho số mỏng tiền ít mỏ tiền thiên họ nó cái nó rõ mỏ có họ ba đầu dùng lúc trẻ thiên họ có ít trẻ là chỉ một exercise cho sáng đầu là chỉ cho họ trẻแต่chỉ nó là một bé cho chờ ý là bây giờ gym này là một cơ lại nó chỉ để lúc gym họ chỉ khí thì giờ để trong này nó chỉ nên họ hay cho hay tiền lấy mua video nhớ cho họ YouTube là chỉ mua cho ít cho ít chẳng câu hay thì dùng mua tới dạng câu ấy dùng họ nhìn nhẹ hẹn rồi dùng mua từ video thế thằng con được cho đó ấy dùng họ origin thì có ít chế ở exercise tê rồi chỉ hay thì dùng họ mua tới dạng câu ấy họ dùng đồ dùng ấy dùng họ sắm nông rồi họ ở tổ là vòng họ dùng lúc trên thì dùng đam nhiều lấy tàu thiết. Mary, do you have any other tips for coping with stress during the pandemic? Mary, only wa có một môn lý giải kế kia thì lúc xí hậu sẽ được những nhiều xuyên xóa xí và lúc xí ở một tổ cam món này bây giờ lý giải thì tí thái được bây có bây chỉ cho những nhiều xí thì chỉ cho thì lý xóa xí chỉ một cái xí lý. I do. I know it sounds silly, but one of the tips is don't forget to breathe. Breathing deeply and slowly reduces our stress response, our heartbeat, our blood pressure, all of that. Some people meditate, again, just taking time to slow things down. Another thing that we can do is check on our family and friends. We may not be able to see them in person, but we can call them, we can text them, do a video chat. Basically, limit the time, pardon me, but I know that you went over all the basics about COVID and so forth, but limit the time that you listen to the news or hear about the pandemic. Keep in touch, but you don't have to listen to it constantly. Another thing is keep a healthy routine as much as possible. Do the things that we enjoy doing, whether it be sewing or listening to music, reading, watching TV or watching movies, listening to radio shows, all of those things, and anything that we might be able to do with loved ones if they are in our household with us, or if we can do it virtually. So basically, it's do things that we can control and reduce some of the things that we have no control over and that cause us stress.
if you belong to a culture or spiritual group, try and join in. I think most of them are doing things virtually these days. Try to be a part of those events. And children can do all of these things. It might look a little bit different, but it's really important that parents and or grandparents check in with them. How are they doing? What are they thinking about this COVID-19? Are they afraid? How do they feel? So share with them a little bit about what the doctors and scientists are saying and doing right now. Hopefully it's a vaccine that will come soon. How can they protect themselves by wearing their mask and washing their hands? So, and talk a little bit about how your family as a whole protects itself. 嘅可前前前經出來那樣嘅個參加家係啲我爸那樣，佢哋特別我爸那啲我都俾學爸都俾碌筆貼個上貼，學爸都俾就見查先嚟貼。เขาแต่การนอนที่ก็ไปหอนุ่มมองจอไปเจนิ่งแล้วชีไปจับพงอยู่ได้ยังให้เด็กก็หอชีก็รู้สึกต้องเอ็นดาวน์ได้ตัวเลยแล้วชีวิดีโอหูเราเลยเราเลยท้าเราขน้อยขจงอีกข้อนะเจก็ชอบมันลงตีตัวนิ่งแล้วชีตีนิวส์โลแล้วชีตีนิ่งให้จอตัวการมอนอแล้วชีเราก็ยังหัวมัวเกี่ยวเสียเต้คอนจีเนาะนะเจยังให้เตียอยู่ตัวเข่งอยู่อีจื่อยังให้ตัวนิ่งมันโอ้เขาหรือเราละชีอยู่ตัวนิ่งเนาะอยู่สมัยอยู่เขาตรงนี้จ่าก่อนเขาตรงนี้กู้นะอย่าไอ้ชอบเป๋านะอย่าคอนต่อการเนาะยังให้เตียมันเตียไอ้โอโดอยู่เขาเหนียวโอ้ยอย่าเลยให้เตียอยู่เหนียวใส่ปั้นเต้าเราอยู่เหนียมลงเก้าใช้ยิ่งยากเกี้ยเต้弄手动作的，就是有人一直拿买木是弄起，对朋友对年轻人有那样有的有个去我对喏，个好把到有度傾，เขาตะการเนาะยิ่งเขาอยากสาเหตุก็อยู่เขาว่าได้ยาอยู่เขาว่าเตาซึ่งนะอยากชอบเขาสาจอยาไปช่วยเขาอยู่ตรงนี้ยานะอยากอีกคนจีอยากอยู่เขาดอดcho đã khỏi trong này trả yêu họ trên và chủ lo yêu họ trong này trả nó là có yêu họ mù đầu tiên giờ trong này từ họ bắt đầu yêu đầu lúc xí họ trong này nó cho mình nhỏ với họ thả mình chỉ cho hay tiền in trong này nó thế đó chỉ họ ấy chuyển tính sắp lời mà sao còn nhiệt gì lo một đầu nhiệt tai nhiệt gì nhiệt bò gì giờ đâyก็เลยฮอลนู่ตัวไม่อยู่ให้เตียก็ฮอสาจ่อให้เตียตัวก้ามอเขาเวก็จวนฮอจงนี้จ้าก็ฮอสาจงนี้จ้าเขาอยากให้เตียอยู่อันนี้ว่าจีเนี่ยพอจีเยอะโลเนี่ยตายอย่าจีฮอนอตัวให้เตียที่ชอบเลยมั่วอีกงชั่วโลละชีอยู่ซาชั่วโตละชีวัคซีนละป้าตัวก้ามอเนาะเขาปักเทโดตัวไม่อยู่ก็เลยฮอมั่วเกี่ยกับอีกอย่างก็เสียชอhọ cái đi thái tụi mình nhỏ họ bây giờ nhiều gì là họ là bây mình chỉ cho đó là hay tiền thôi bây giờ đi thái bây giờ khi bây giờ cho tê lo là chỉ bây giờ long nu này đông bao khẩn cho hay khẩn chữ trong này cha bây họ lần đó lại thật cho khẩn nó ít họ bây họ有弄来họ hay tiền所以bây họ的是呢bây họ一整年呢有了đi thái的是họ有了八bây整年trong này cha那样。Mary, Minneapolis students continue to do distance learning for the time being. What are some of the challenges that families are reporting that you are hearing? Hay cho lũng trong Minneapolis cho tôi才感到被是感到到发到这，被要到发到这，被我是叫 iPad 或者 laptop 或 homework 上我都这感到了是，有时候容易拿呢个不叫路个拿浪到。就幾出聲浪嚟咁日子話你冇都冇見近到一籠中嘅嘢，不是呢？就啲就幾出聲嘅一次我個到包落嚟。So parents experience a lot of barriers in trying to manage their children in this virtual environment, especially in accessing support for their children's learning and for their children's mental health. Homeless families are particularly vulnerable to this.
And I would say that it's really important to touch base with the teacher or ask for help from the social worker in the school through the teacher. Parents are always connected, I think, in some way with the teacher that their student is working with. And parents deal with their own mental health issues. And when they're dealing with their own mental health, sometimes it takes away from paying attention to their children and struggling with the work that their children are doing in distance learning, and it's kind of a mess. What's particularly of concern, and I think this community has tried to do more of, is to make sure that basic needs and needs for survival are addressed. That's at the top of the parents and the caregivers list. So it's really important. And the emotional health of a child is really sometimes reflected in, I think, the parents, and the parents' emotional health is reflected in the child. So the more the parent can do to take care of themselves in this time, the better. Để con nó để bỏ tàu từ là xí lên nhận lên gì này nhở thời hay cho thì cho cái cần tới đó là chế đôi bên trong mình nhiều ta xí nó khó biết bỏ tàu mà khó hạt tiền ta xí nó ấy khó cái nhiều xe hẹn là xí cái sơ xe hẹn đồ ta mình nhiều ấy cần tới là chế khó ấy trên chính chấp lớn thì chấm ấy ninh ấy ta xí nó chỉ một bắt trên nhỏ này nhở ta nó mà cho ấy từ xí là xí cho cái cần tới là chế nhiều cho đồ ta mình nhiều ấy trong này nó ý khó nữa thì hay cho hay tiền như hay tiền nhiệt chỉ thiết cho mình nhiều học bảo tao hay tiền khó kế ấy cần đỡ chế họ trong cố li ý nhiều cho chỉ một cái nhiều xét cho nó để có là họ tí tô tụ này khu là chỉ tụ seafood đó chế cần đỡ là chỉ tụ social worker đó chế cần đỡ ấy có họ ba sẽ họ bù bát tao chỉ nên cho nó ý con để nó thì hay cho hay tiền thôi anh nhớ chỉ họ là họ mua là cho cái nhau xía nó thì ở đâu cho cái cháu tụi mình nhỏ cho cái cần tớ thì cho cái xem tớ họ ý nhau cho này nhớ thôi bây giờ anh nhớ chỉ họ mua cái nhau xía đầu tiên cái món trong này nó ít con chỉ nó thì hay tiền thôi bây anh nhớ chỉ gọi đi thôi bây là thôi bây giờ hay tiền bây chỉ muốn nhà thì người ta cái chế là chỉ mua ít lông mò là chỉ mua trái nó chỉ mua số nó để ở đó bây họ mua cái chất sinh cho con nó để thôi bây bây mua cái nhiều xe rồi nó để bây tụi mình nhiều cho cái xe họ rồi trong này bây khó này nhở thì là họ dùng mua cái xe rồi này nhở cái nhiều xe rồi này nè. Mary, what are the challenges that older people face during the pandemic? She how or the she no mo to come on naจะไปจะเนี่ยจะสีจะลีก็ในตอนนี้我们都用上了了这给潮些这给有些要压制 Mary. So being kept away from others is just a big factor during this time. Community centers have had to shut down and group gatherings are not advised. So also some of the older, the children who may have children of their own may be hesitant to engage in close face-to-face contact with elders or with people that they don't live with. And this is a risk that we all have to face for ourselves and for our families, but so much of it will also depend on some of the cultural traditions that people also hold dear. So it's just something that every family, every individual has to figure out for themselves, but especially with older people who might be living alone or be somewhat isolated already, this is huge. Nó để
có em gọi li chơi chấp lờ mà giờ có hay tiệt thổ em bé họ nhớ bé ít linh nữa này ạ vì đó có tiệt thổ một tụ cá máu trong nó là thì kênh từ lời nhớ tôi mình nhớ lời ít linh là chỉ cho em ít nhớ lâu cho anh nhớ ít nhớ lâu cho là chỉ là tin nhớ lời ít linh là chỉ là nhớ hồi lúc trẻ là ít linh thì thổ lời trong nó là chỉ là họ tự trong chỉ tôi đã sáng tạo ít con gì là chỉ kênh sổ cho mình nhỏ này nhỏ cho mình nhỏ là chỉ gọi li là họ chỉ xa một cái tin linh lâu là chỉ họ chỉ sa muốn chỉ tin nên dễ bị đó họ hay tiệt chạy ít lên họ tí tàu tàu cá mò ấy họ cho một tàu tàu chế đó tàu lâu tê là chỉ cho ấy họ mua mò tàu tàu chế ít khó là chỉ nhớ tàu tàu tụi nên họ cho cái cho đã khoản đó là chỉ cho cái chuyện đó họ yêu trong lý trả đó tụi nên đó thì lý bảo hay tiệt tụi nên đó họ yêu ở trong lý trả này thì lý họ yêu bắt đầu là tụi khen là chỉ bắt đầu chế này đó lúc đây tại chỉ nó mua tụi cá mò nó. Mary, just additional questions related to the challenges of older people. What are some of the signs that someone could benefit from professional mental health, especially elderly? 还做的都感冒呢，如果用我说的人朝鲜了呢，我对呀，我搞我贴到我的一度的那个呢，和啥到你主到给了么办呢？为的呢，我跟朝鲜到这都呀，如果用我都感冒了呢，这样的一种的呀。So again, it goes back to that list of things that I mentioned before. If one would discover, a family member would discover that an older person in their family is having a change in eating or sleep habits, that's a big indicator. If they don't enjoy doing things that they used to enjoy before, even getting outside and exercises and walking, some of these things are, we don't identify them right away, but we need to because they can be real signals of trouble in the future. And it really is feeling stress and sadness that gets in the way of our daily activities. And that's when we need to help someone reach out for help. Họ có này chị thổi từ thổi bé yếu ý là bắt ta hay này nhở họ bắt ta cũng nhở có hay ta hay tia ya thổi tụi nên đó nếu họ chỉ cá nó mà bữa chỉ tàu lo là chỉ nếu họ mua cái chơi sen cái nhau xe đi cha nếu họ mua có hay tia đó chỉ nó gọi đi gọi đi cái ta đi nó này nhở có hay chỉ bắt tàu tụi kinh này nhở thì thổi trong này nó chị tụi nên nó họ hay tia cái cá sĩ professional help nó họ有把你họ trong đi cha有係啲trong đi nó lỡ nó chỉ tụi ni nó họต้องการđi nó nếu họ有nu係啲của họ有ต้องการcái把đi nó họ有把đi cha mấy họ mà係to nếu họ係ta係啲thọ bé mà thọ係cho係啲cáiต้องการcái把trong đi nó nếu họ有trong đi cha sa係到bé一種也只不係啲個炒炸mua係個chỉ nu係啲mua đi nó個họ nu cái把đi nó là này ạ. Mary, we know that during this time, a lot of people are concerned and they are lost. They don't have the information, they have access to very little resources. What are some of the resources available in this city of Minneapolis that people could connect to when they're going through this pandemic? Hãy cho thì lúc xưa ta chỉ nói sẽ là nhiều xe thì một cái món này cho cái ba như họ lúc trong Minneapolis họ dùng để trả thì một cái chơi giả cái ba của các họ hiện tại được số của chỗ nào. I think so many people, because they're connected with a school, can also get and ask for help through the school's social worker or through their own family doctor. So use those resources. Also, there is a mental health support hotline that the city of Minneapolis set up so that families and students can call if they need help
for basic needs or for mental health services. The service is offered in multiple languages. If there is an answering machine that is in an unfamiliar language, just leave a message in your own language. There's also a crisis text line just in case that there's a tendency for someone to perhaps worry that they might hurt themselves or hurt others. And that's texting MN, and the number is 741741. The other place that people can call is Hennepin County COPE, COPE, and they're available 24 hours a day, 7 days a week, every day. Right now, they are not able to come to a home or school, but they can talk by phone to calm a person down and help that person decide what to do next. And the number, again, you can use your own language, and they will get an interpreter if they don't speak that language. And the most appropriate number is 612-596-1223. Ít cho cái ba nó là chế kênh sầu với mua cái ba lần từ chế cần từ này được có thể biết cho mình nhớ hôm Minneapolis nó mua cần từ đó hôm Minneapolis nó chế ít sát thọ có với họ tí to từ social worker từ chế cần từ ổn định hay hay thì chúng mình nhớ mua cần từ hôm Minneapolis nó chế có biết tí to rồi biết từ cứ chua là chỉ biết từ cứ không mó ổn định hay hay thì liên tới nó chế hay thì training là chỉ tụi mình nhớ họต้องการý là hay thì rau mỏ lo một đồ thì can shi to ta che kan ta lo shi mu kan ta yu ti tong ka ka pe ho ti to do lu che kan da on te do za ke pa no home Minneapolis la ho mua có a hotline là chỉ có a cái cái share là chỉ cái nhiều share hotline home Minneapolis nó đâu nhiệt gì là chỉ đâu mình nhọ hu mu hay hay tiệt thầu hu mu là chỉ lấy mua đâu giả lừa là chỉ xua lọ lừa lợi hay thì có yêu cho lú thì có cho đó có lo lú ổn tê thì có họ mà là họ mà hồ đó có lấy yên tàu là chỉ có lo lú ổn tê họ mà hồ đó có lấy yên tàu còn nó lấy pizza mà để cho phải tổ chức một sản phẩm cho chí mong để được số đông để lấy mua họ mua có a crisis text line là chỉ yêu xong tới ổn tê đó để yêu lúc số đông như hay thì yêu xong tới đó lấy nó chỉ yêu sau MN ổn tê đó từ số đông下blow ý thì là mà họ thì tôiอยู่thành tôiอยู่ใช้ trong tôiอยู่ใช้họ tôi trong đi giá họ biết nó chỉ do họ Minneapolis là mua có hay tiệc cope crisis là chỉ có crisis cope này ạ còn nó chỉ là khi summer nên có đó summer tôi nếu tôi ăn thì bé bùa cho tổ chức nếu tôi sống còn nó chỉ do hay tiệcอยู่ต้องการก็อีตัวนึงตัวที่อยู่ตัวต่อเจแล้วสิ่งที่ตัวต่อเจกันต่อแต่ขณะเราอยู่ที่มัวนะอยากตัวเขาแต่สิ่งนั้นมัวตัวการมอจงนี้เนาะเราเจแล้วที่ปูนี่ตัวชัวอยู่ต่อเจแล้วสิ่งตัวต่อเจกันต่อแต่สิ่งยังให้เตียต้องการเราถ่าหัวสต้องเราเจเลยมัวขณะที่เขาอยู่หูเราเจอยู่แล้วหูตัวสต้องตัวchỉ cho đầu o b thì sao tông đua giờ đầu chỉ cho đầu o b thì là họ mình đã có thả sẽ có cái cho sẽ cái thọ sẽ hay trong lý giải được họ sao tông. Thank you to Mary and Banu for your support and coming on air. Mary, thank you so much for all of the information that you share with us. I definitely will refer people to the walk-in counseling center if that's something that they see valuable for them and their family. So again, thank you for taking time out of your busy schedule to be on air with Hmong Radio WIXK. Also, thank you to Banu for being on air. Thank you so much. God bless.
chỉ ta lên nói thiết cho nên chỉ cái tiếng cha sẽ đời hay thì có mua kệ chỉ mua rau món no lời nó chỉ thì lúc xưa họ chơi nhung giòn nhỉ nó là chỉ có mua đồ tỏ luôn trong Minneapolis họ Hennepin County nó thảo gì họ nên Hennepin County Emergency Service tôi sao tôi gì blau gì xuân pe gì blau gì xuân pe gì blau trâu ấy có mua access là giờ khu một đợt lỡ hay sao thì có tống cả rau mỏ lo là giờ để chúng mua chơi nhỏ lo thiết lý giả và cái nhỏ hậu Hennepin County là giờ nhỏ luôn trong Minneapolis có một cái xã tàu lúc chơi nhung một tụ cam món rồi chỉ có một tí to đó hậu Hennepin County Emergency Services nó nè tôi sao tông gì blau gì xuân pe gì blau trâu chúng ta lên đấy giờ có xã khu được cụ thiết của mặt thiệt rồi con hay thì tôi sao tông như thì lý giả thiết có khu một cái hệ lũng không xưa này tàu lấy nhiều ba mua cho lũ kia rồi con hay thì kịp ba con nhau đầu lúc xưa từ và ta mẹ thứ thả mình chỉ tao trang tao ya so hay thì dù chủ ba thì tụ kinh trong này giả lúc chơi nhung sẽ được những nhiều xe giờ có chơi qua ya tư giờ có họ qua ya lần gì nhớ đi ít xe chỉ chơi sở ban đầu là sở đi cho lo mà tới giờ này chỉ qua được con thì chỉ nhiều xe đâu có tụ kinh và giờ có họ mua phong yêu trong là hồ sơ tông đó sẽ được sĩ thải cả dù thì chỉ nhiều xe lúc xe họ biết sẽ được nhau họ vào họ chế vị để mua tụ cá mò thì lúc chơi nhung là nó lò lợ thầu cơ nó cũng khi đó này cho bắt ta tới thả mình chỉ đã có thả đó này cho cái nhiều gì cái tiếng trái thì nếu Tuesday lúc cầu ý lý thì bé giờ election day là giờ nếu sai cha nọ chứ nhớ lúcที่ chúng ta nhớ lúc cho trong thiên cho sáng tí gì giờ thì có từ và bom ba ổn định là chỉว่าcho họ giờ thì có chỉ tàu bom ba là mình chỉ muốn xí hỏi thiên có hồ một đợt Hennepin County là giờ là có một đợt cho chơi và bom ba nhớ đợt Hennepin County có một bom ba early là tàu đấy nhớ hỏi Hennepin County thì Ramsey County lấy một cho chơi đó có một bom ba ổn định là tàu có một đợt Ramsey County do RAMSEYCOUNTY.US là do Hennepin.US HENNPIN.US để có thêm tàu thì lúc chơi nhung thì cho chơi để nhau có thêm chúng ta lên đó có một tàu thì state là hay là tàu nhớ là họ website là sos.state.mn.us để có thể bỏ để cho list cho và lưu ý cho đầu tiên để cho county em mua cho in person là để có một bom ba kia một khi là một bom ba ổn định nhớ lúc trong Minneapolis với mua bé họ chờ cho bé sạch một bom ba ổn định là từ khi nó thiết ta kỳ theo lúc weekend là theo Monday đi xí nè ổn định là giờ này sao bao này giờ nên mua đi bắt đầu của hai là tao nên tàu PEE thì sáng đó ít tôi nên thả hai quân lục mong này mà nút sau họ thì một bom ba nhớ họ tức là tàu ý à họ giờ nên một đầu lúc trong Minneapolis họ web page ya vote.minneapolismn.gov là ya vote.minneapolismn.gov vậy là thiết hiện tàu thì họ chờ thì nhau có thêm giờ thì có thứ xa cái đại bang là giờ cái đại ba một lại qua ta là thì chỉ có chỉ tàu xa rồi nè thì có trình tranh chấp lại có chỉ sống một trò rồi lại cho thì trái chỉ những gì một số lúc sẽ học trở lại là họ trình một số nè nếu mua cầu bé họ chờ và công mới có cho balance là giờ chấm bát sai cho nó thì có ở tại đây có cho bỏ cho họ chấm bát nên nhớ được tao cũng trong Minneapolis nè thì họ chờ bắt đầu cũng tiếp hiện rồi nên mua được họ web page là vote.minneapolismn.gov là tao nên khu đó cũ là tao trâu ý ở bé ở xa ở ý bé xuống này nên chỉ bảo luận kỹ cho mặt hiện này là tao nhớ Ramsey County nếu mua cầu chỉ họ chờ nó là có thể ballot drop off places nữa nè là giờ cho có một có chấm bát cho một bỏ được họ chỉ ý à lý có từ bỏ mặt ta là thiên này giờ là một trong số nhớ hồ Ramsey County hồ ramseycounty.us này ramseycounty.us thì là từ này họ giờ hay thì có nhiều cái thứ ba tổ chức cái tiền nu election để là nu xảy ra nó chỉ có mà một bom ba này chị, có họ chỉ bảo thì có nhiều một họ tư này chị, có một trò họ lu state web page là website là sos.state.min.us là chỉ ta lên đó là ta có thứ hai này chỉ bảo luận cái gì này hữu của là tàu của mặt bát thiệt rồi này, trâu ý ở bên ở xa ở ý bên xuân mai có giá của châu, đó này cho nhiều gì từ thầu đi bao là thì là thì chỉ là phát triển thiên thì cái chuyện mua xe gì bữa bên, của châu đó này cho nhiều gì những số hút cho nó tôi chỉ thả cho hai tiền nhau luôn trong Minneapolis,จะไปใส่เก๋nó có họ hữu cái nhiều xe lúc xe họ một cái món nó thiên chỉ ta lên tận 6 giờ
ta cũng thạc hiện này là họ tiêu hiện địa chỉ bao tranh thế sao bao gì là chỉ hữu sự thông tố của châu ý ở bên ở xa ở ý bên sườn của châu đó thìเราไปเสียงเทนนิตีว่าฉันก็รู้สึกต้องจัวมอง radio broadcast WIXK อีจีจัวส่วนทอชเดอร์จีเกนอกัน Ipamai malitso tukulu Kutian da tua chi cho có Chua ya shao